Xin chào tất cả các bác tài, xin chào tất cả các bà con đã quay trở lại với kênh Thái Xe Tải. Và hôm nay em xin giới thiệu một mẫu xe van đến từ nhà máy Chiến Thắng là mẫu van Kenpo. Với kích thước thùng hàng tương đối rộng, chi phí đầu tư thấp, mình dễ dàng đầu tư một con xe kinh doanh phát triển. Và để em xin giới thiệu rõ về con xe này. Đó, sơn màu đỏ mặn nhìn rất là đẹp nha các bác. Với mẫu xe van lưu thông thành phố 24/24. Với thiết kế phần đầu được nhô ra mang phong cách classic, giúp nước khí động học tốt hơn, tiết kiệm nhiên liệu hơn. Và xe mang trong mình là có động cơ là 1.3 lít, rất là bền bỉ, mạnh mẽ. 100 km chỉ rơi vào tầm là 7,5 lít trên 100 km. Khi mà mình đủ tải thì tầm 8 lít đến 8 lít rưỡi thôi nha các bác. Với phần thiết kế xe được trang bị là cụm đèn được vuốt nhọn ở phần phía sau. Với đèn gắn chiếu sáng rất là tốt, đèn sử dụng là đèn halogen. Thì chi nhánh đều đặt ở phía trên giúp các người đi đường, các bác tài đi trước nhận dạng tốt hơn. Với trang bị đèn sương mù giúp hỗ trợ các bác tài đi vào các cung đường có thể biết khắc nghiệt, điều kiện thiếu ánh sáng sẽ quan sát rõ hơn, an toàn hơn trong quá trình mình di chuyển. Và xe đi cho mình là lớp là Casumina, cái thông số lớp là 175R13, thước mâm lớn hiện tại tốt như lớp hãng nha các bác, có ốp là dành nhìn rất là đẹp mắt hơn. Xe là chuẩn khí thải Euro 4 nên rất là dễ dàng đăng ký đăng kiểm. Và mời các bác tham khảo về phần thùng hàng theo em. Xe được trang bị là hai bên là hai cửa lùa, rất là thuận tiện cho mình lên xuống hàng hóa dễ dàng hơn. Và sàn là sàn simili, rất là êm ái. Cốc sau mình mở lên rất là tiện lợi để mở hết cho các bác xem. Mời các bác tham khảo khối thùng hàng của xe. Với kích thước thùng hàng dài là 2m420, rộng 1m4 và cao 1m2. Con hàng tương đối rộng rãi, mình có thể dễ dàng để ghi áp là mu Ahamu mình chạy mình kinh doanh gia đình rất là hợp lý. Mời các bác tham khảo con nội thất của xe. Đến với con nội thất của xe đã được trang bị kính chỉnh diện nha các bác. Đó, mình kính diện rất là tiện lợi. Vô lăng là đã trang bị trượt lái điện ABS, đánh lái nhẹ nhàng, chị phụ nữ mình vẫn có thể điều khiển như người đàn ông. Xe được trang bị màn đồng hồ nhìn rất là rõ ràng, đảm bảo cho các bác tài nắm bắt được tình trạng của xe hơn, vận hành xe tốt hơn. Và xe được trang bị điều hòa hai chiều, điều hòa lạnh sâu, giải nhiệt cho các bác tài trong quá trình mà mình di chuyển. Xe được trang bị màn hình Android 9 inch, xem được YouTube, Google Maps, rất là tiện lợi. Mình có thể giải trí trong quá trình mình đi đường nhà luôn nha các bác, rất là tiện lợi luôn. Và xe đã đi hộp số sàn 6 cấp, 5 cấp tiến, 1 cấp số lùi, rất tiết kiệm, vô số nhẹ nhàng. Đó. Và xe mình có thể đầu tư rất là tốt, tại vì chỉ cần các bác cho bên em trước rồi tầm là 60 triệu, bên em sẽ hỗ trợ giao xe tận nhà cho các bác. Một thủ tục ngân hàng bên em sẽ lo. Và khi các bác muốn tham khảo hay là muốn chạy thử dòng xe này, vui lòng liên hệ số điện thoại của em là 0369 496 005 nhà Thái để hỗ trợ tư vấn tốt nhất. Và khi các bác muốn chạy thử trực tiếp lấy xe thì vui lòng đến với địa chỉ bên em là 2454 quốc lộ A, phường An Phú Đông, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh để em thấy hỗ trợ mình trải nghiệm xe trực tiếp luôn ạ. Và em xin kết thúc video này. Chúc các bác một ngày làm việc đạt hiệu quả. Chúc các bác tài trên mọi nẻo đường bằng dịp bình an. Và em xin chào tạm biệt các bác. Hẹn các bác vào các video tiếp theo.